Xin chào mọi người, hôm nay mình sẽ hướng dẫn mọi người cái chức năng Ripple ở trong AEA. Nó sẽ tạo ra một cái hiệu ứng gợn sóng như thế này nhá. Thì để tạo ra một cái hiệu ứng gợn sóng như thế này thì đây mình sẽ mở một cái com mới đi. Ok, mình sẽ vào một thành lập thêm một cái soi mới đi. Ok, thứ hai là mình kéo này xuống. Đây, mình tạo thành hai cái com như thế này. Ở trong cái com thứ hai thì mình cái scale thì mình cho cái này không, mình cho cái này dài ra, sau đó mình cho trục này ngắn xuống như thế này, đầm như thế này, được chưa? Mình sẽ tạo ra một cái com như thế này. Sau đó mọi người ấn đây mọi người cần Ctrl Shift C nó vào thành một cái com đi, và đi com 2. Ok, mình sẽ tạo cho nó thêm một cái soi. Nên mình tạo một cái soi màu xanh này đi. Ok, soi này mình cho xuống đây. Ở đây thì mình phải bật chức năng này lên. Ở đây trong cái precom mình vừa tạo ra ấy, thì mình bật chức năng này lên, được chưa? Sau đó mình vào effect. Sau khi tạo ra như này thì mọi người bật cái chức năng cái hình bông hoa tuyết lên cho mình, được chưa? Sau đó mọi người vào effect, vào deport, vào ripple cho mình. Khi đấy mình chỉ cần tăng cái hệ số này lên. Bắt đầu khi vào cái hiệu ứng này ấy, thì chúng ta chỉnh sửa các thông số sau. Ở đây mình cho way 2 này mình cho nó lên 250. Còn đây mình cho tầm khoảng 25 đi. Ở đây thì mọi người chưa thấy nó có gợn sóng đúng không? Bởi vì mọi người cần phải chỉnh cái thông số này. Giờ ví dụ đây mình cho lên là 13 đây. Nó vẫn chưa di chuyển gì nhiều đúng không? Bây giờ mình sẽ cho lên tầm khoảng 29 đi. Đó, khi đấy thì mọi người có thể thấy là nó tạo ra được một cái gợn sóng nó như thế này. Ở đây ví dụ mình tắt cái soi này đi. Đó, thì mình sẽ có được cái gợn sóng nó như thế này. Đó. Thì cái hiệu ứng gợn sóng này thì nói chung nó cũng được áp dụng khá là nhiều. Còn riêng về math trong AEA thì các bạn có thể xem lại cái video này của mình. Đó, mình sẽ hướng dẫn mọi người làm một cái gọi là một cái video, một cái công cụ mà nó một cái công cụ của math trong AEA. Thì đây là chức năng chính của math trong AEA nha. Đó, mọi người có thể thấy khi đấy thì cái đường line này sẽ xuất hiện dần. Thì ở trong cái video này mình đã hướng dẫn mọi người rất là chi tiết về math trong AEA. Đó là cái mặt nạ trong AEA đấy, gọi là mặt nạ đấy. Thì mọi người có thể xem lại cái video này để nắm được lý thuyết về math trong AEA. Vì math trong AEA nó dùng gọi là cái tính năng mặt nạ này thì được dùng rất là nhiều trong các video chuyên nghiệp nha các bạn. Thực sự luôn.